Hey yo, xin chào tất cả anh em đã quay lại hoặc là đến với channel YouTube của tôi. Và thực sự thì hôm nay sẽ là một ngày rất là đặc biệt đối với cái hành trình gọi là chơi ma túy nhựa của tôi. Đây, chiếc bàn phím này hôm nay tôi sẽ đem nó ra để loop switch. Và đồ nghề thì tôi đã chuẩn bị nó khá là đầy đủ. Để tôi giới thiệu cho anh em một số đồ nghề mà tôi đã mua. Nó rơi khoảng tầm 600.000 tổng cộng. Đây là thiếc hàn này, và hai cây bút để loop switch, hai cây bút này, một cái bùi nhùi đồng để mình vệ sinh cái mũi hàn. Cái này thì anh em nhìn là hiểu chứ. Đây là cái gắp switch, cái nhổ switch ấy. Anh em thấy chưa? Đây là bộ máy hàn Hakko 936 mà tôi mới mua. Thì tất cả cái đống đồ này đều là đồ mới hết. Nói chung là chi phí nếu mà anh em làm một lần thì anh em có thể thuê. Còn nếu anh em xác định kiểu chơi dài thì anh em hãy chuẩn bị cho mình một bộ đồ nghề. Tôi nghĩ là cái bộ mà tôi mua chỉ là kiểu vừa đủ dùng thôi, chứ chưa thể nào mà kiểu dùng sướng được. Nhưng mà thôi, mình đầu tư gọi là kinh tế có hạn, đúng không nào? Ok. Để mà chúng ta có thể loop chiếc bàn phím này thì trước mắt là tôi phải lấy được những cái switch này ra, đúng không anh em? Và vì như thế thì tôi phải tháo tung hết tất cả mọi thứ. Tháo keycap này, rồi tháo hết phần cây vỏ của nó. Rồi mình sẽ giã hàn. Đây, máy hàn tôi đã chuẩn bị đây rồi nhá. Rồi mình sẽ giã hàn switch từ mạch ra. Bây giờ tôi sẽ làm từng bước một. Tôi đã lấy được cái mạch ra rồi anh em ạ. Và đây là đằng sau cái bảng mạch của chúng ta nhé. Ở phần phía trên thì nó sẽ cắm những con switch là đằng sau này. Đằng sau mỗi cái chân switch của chúng ta thì sẽ có hai mối hàn để hàn hai chân con switch, và chúng ta phải giã hàn chúng ra. Còn đây là phần cây của nó. Cây của con phím này bằng nhôm nhé. Mà có lẽ bây giờ tôi sẽ bắt đầu thử giã hàn. Ok. Anh em ơi, tôi đang giã hàn và đây là con switch đầu tiên mà tôi giã ra được. Tại vì sao? Tại vì cái thiếc này của tôi không thể nào mà tháo được con switch ra một cách ngon lành. Khó hiểu. Nhưng mà tôi vừa tìm ra một cách khá là lười, thì tôi sẽ hướng dẫn anh em nhé. Ok, và đây là góc chill. Mình ngồi lâu mình phải có tí nhạc. Ok. Và đây tôi sẽ hướng dẫn anh em cách mà tôi giã. Có nhìn thấy dao đấy không? Đây nhé.
tôi sẽ cặp sẵn vào một con squid như thế này. Tôi sẽ cặp sẵn vào như thế này. Sau đó tôi sẽ châm hỏa vào. Khó thế nhỉ? Tôi thử đổi tay xem nào. Đó là cách mà tôi vừa làm. Không biết là nó có cái hậu quả gì về sau không, nhưng mà hiện tại đây là cách mà tôi có thể giã hàn được ra. Trời đất ơi, tôi nghĩ là phải 2 tiếng rồi tôi mới giã được ra chừng này đấy. Để mà tìm ra cách giã với cả để mà giã được chừng này con thì tôi bắt đầu từ 10 giờ và bây giờ là 12 giờ 13 rồi, mà nửa đêm rồi đấy. Thì ok, bây giờ mình quyết tâm là mình sẽ làm đến sáng mai, đến đâu thì đến.